cái con người đang ngồi trước mặt con có thể sống rất hạnh phúc, mặc dù họ không có nhiều tiền, họ không có gì hết, họ chỉ có chiếc áo nâu và cái bình bát, nhưng mà họ đang rất hạnh phúc. Thì tại sao con lại không không hạnh phúc được? Và nhờ cái hình ảnh đó mà con có niềm tin, có động lực để con thực tập theo sự hướng dẫn của sư cô và đi ra được cái khu rừng mà con tự vẽ nó ra trong lòng con. Sau cái nỗi buồn lớn của con và cái giây phút mà con đã trong đêm mưa, con đứng trên lầu cao và con nhìn từ từ ấy. Và sau đó thì con dừng lại và con vượt thoát được. Từ thời điểm đó đến bây giờ là bao lâu? Từ thời điểm đó đến bây giờ là khoảng 3 năm. 3 năm. Sau cái tuyệt vọng của cái tìm đến từ từ ấy, thì con đã gặp được cái gì? Và con ôm ấp cái nỗi khổ đó và con giải thoát nó bằng cách nào? Cái khoảng thời gian cái đó là do con đang bị trầm cảm, và thực sự là đi tới cái giai đoạn là mình đã không còn cái niềm tin vào cuộc sống này nữa, kể cả niềm tin vào gia đình. Có những người họ không có vào cái trong tình trạng đó nên họ sẽ không hiểu là tại sao mình không nghĩ cho gia đình mình, cho mẹ mình, mà mình lại chọn cái cách tự tử. Sau đó con đi khám bác sĩ thì bác sĩ cũng nói là trầm cảm rồi, nhưng mà chắc là bác sĩ thấy con hay nói về đạo, về Phật, thế là bác sĩ có hướng con đó là em đang đi thực tập thiền, thì dĩ nhiên là bác sĩ cũng cho thuốc uống, nhưng mà nên thử đi thực tập thiền thử coi làm sao. Lúc đó thì con chưa có biết thiền là gì hết, tại vì con đang thực tập bên Tịnh Độ, con không có biết thiền là làm sao hết. Cái bác sĩ nói như vậy nữa, thế là con thử. Tại vì uống thuốc, gọi là uống thuốc vô cái người nó tê và cái mặt nó bị đơ ra, cảm giác là cái thuốc nó không giúp được cho mình, nó chỉ nó đàn áp cái cơn trầm cảm của mình thôi, chứ không phải là nó giúp mình. Mà cái cơn trầm cảm của mình nó càng ngày nó càng lớn, chứ nó không có gì hoài. Mà không lẽ là con cứ phải uống thuốc rồi con tăng liều lên, rồi thuốc con người tạo ra cũng sẽ có một cái giới hạn tới mức không có thể nào mà đè được cái cơn đó xuống nữa. Thế là đêm hôm đó là con mới con đánh vô cái từ khóa là con nghĩ trầm cảm Phật giáo, thì YouTube nó mới đưa ra một cái loạt link, thì trong đó cái link của sư Minh Niệm giảng về trầm cảm. Thì trong cái bài giảng đó sư có nói tới làng Mai, sư có nhắc tới làng Mai, thì tự nhiên lúc đó con nhớ ra là nhiều năm về trước, lúc mà con còn theo đạo á, thì con có về đây một lần để tập khóa tu, hình như là khóa tu 2-3 ngày gì á, ở đây, tại đây luôn. Tự nhiên cái con nhớ tới đây, cái giống như là con tìm được một cái phao để con bám vô, rồi con nghĩ không biết sao lúc đó con có cái niềm tin là con mà về đây á là con sẽ khỏe lại. Tại vì con nhớ hoài cái năng lượng lúc đó mà con về đây cái lần đó thực tập, anh rất là an lạc, cảm giác mà chưa ở đâu ở Sài Gòn, con đi chùa ở đâu ở Sài Gòn mà con gặp được cái cảm giác như vậy á. Cảm giác mà mình đi thiền hành qua trên cái đường, đi một bên là suối, một bên là rừng, rồi ngồi ăn cơm, ngồi hát thiền ca với quý sư cô. Lúc đó con có vài người bạn cũ ở bên đạo, thì anh đó, anh có quen với quý thầy ở Toàn Giác. Cái con xin số của quý thầy, con gọi cho quý thầy, con nhờ quý thầy liên lạc với quý sư cô ở đây, thì cái con được xuống đây, con được đúng là có duyên nữa là con lại được gặp sư cô Tiết Nghiêm, là hồi xưa sư cô có hướng dẫn cái khóa tu vài ngày ở đây. Cái bữa đó tối thui nên con về đây cái con ngủ ở dưới thiền đường, dưới tầng hầm của thiền đường. Cái sáng hôm sau con chờ hoài, con thấy sao sư cô không kiếm con. Cái buổi trưa đó cái con ôm gốc cây ở trước cái cửa trạm tịch, trước cửa ni xá, con ngồi con ôm cái cây này. Lúc đó con nghĩ cái cây bự như vậy là bộ rễ nó phải lớn lắm và nó rất là vững chãi, mưa gió cỡ nào thì nó cũng đứng đó, chứ nó không có yếu đuối, không có dễ sụp đổ giống như con. Nên là con nghĩ là ít ra cái cây
nó chỉ là cái cây thôi nhưng mà nó cống hiến được cho đời rất là nhiều, và nó có thể cho con được cái sự vững chãi của nó. Nên là lúc đó không có ai hết, buổi trưa có mình con à. Cái anh đó, anh Quân đó, anh cũng đi đâu rồi, cái con không biết làm gì, con ngồi con bầu bạn với cây, con ngồi con ôm nó, cái con vuốt ve nó, giống như bạn mình vậy đó, thương nó, ngồi vuốt ve nó. Tới giờ mỗi lần đi về Trầm Tịch cái nhìn nó cũng thương lắm, thương giống như là cái cây định mệnh, cái cây đưa con gặp sư cô Tuyết Nghiêm vậy á. Bữa đó con đang ngồi con ôm nó, cái con nghĩ như vậy á, thì con nhìn vô trong, lúc đó cửa này đã đóng rồi, thì giờ sư cô Tuyết Nghiêm mới từ trong phòng sư cô bước ra. Nghĩa là trước đó quý thầy Giác Hưng ở toàn giác đã có nói chuyện với sư cô trước rồi, nên sư cô nhìn là sư cô biết là cái người này. Cái sư cô Tuyết Nghiêm kêu con vô ngồi nói chuyện, cái mà vô chưa nói hết, sư cô rót trà, rồi sư cô bưng 2 tay lên sư cô uống, mà sư cô uống chậm lắm, thiệt là chậm, uống từng ngụm. Cái con ngồi con thấy sư cô rất là tận hưởng cái ly trà đó, sống rất là hạnh phúc. Trước đó con còn nghĩ là đúng là con có niềm tin vô đạo là sẽ giúp được con, nhưng mà cũng có một phần nó không tin. Nó nói với con là bác sĩ người ta đi học bên khoa học mà người ta còn không làm được gì mình hết, thì quý sư cô đi tu biết cái gì mà giúp mình. Con nghĩ như vậy, nhưng mà tự nhiên cái lúc đó con thấy sư cô ngồi tận hưởng cái ly trà rất là hạnh phúc. Cái con nghĩ trong đầu, không cần biết là họ có giúp được mình không, nhưng mà họ hạnh phúc hơn mình, họ sống hạnh phúc hơn mình, sống vui hơn mình, như vậy là nghĩa là họ có khả năng họ giúp đỡ mình rồi. Thế là con nhìn sư cô, nhìn miết, nhìn sư cô uống trà, xong rồi cái sư cô cười với con cái, cười mỉm nhẹ cái thôi. Tự nhiên giống như là trời đêm 30 nó có một cái đèn nó sáng lên, nó chiếu, nó soi đường cho con đi ra khỏi cái rừng vậy đó. Tự nhiên con thấy nhẹ cái người. Cái mặc dù là gặp lại sau nhiều năm, giống như là hai người xa lạ, nhưng mà tự nhiên cái cảm giác mà sư cô cho con rất là làm con rất là tin tưởng. Cái con ngồi con kể hết từ xưa tới giờ cuộc sống gia đình con như thế nào, con yêu đương như thế nào, rồi con ăn chơi như thế nào, con kể hết. Rồi sư cô ngồi im, sư cô nghe hết lắm, giống như Bồ Tát Quan Âm vậy á. Cái lúc đó, lúc mà con chia sẻ với sư cô á, sư cô có nói con là đừng có nghĩ con bị bệnh, cứ nghĩ là đây là một cái giai đoạn khó khăn thôi. Cuộc đời mình giống như là đi lên núi, đi xuống núi vậy đó. Có những lúc mình đi xuống thung lũng thì nó sâu một chút, rồi mình sẽ lại đi lên, nó vô thường mà, bởi vì có vô thường nên là sẽ có khổ, rồi hết khổ rồi sẽ có hạnh phúc. Thì lúc đó con nghe vậy thôi chứ con không nhưng mà tâm con lúc đó đã bám chặt vô cái suy nghĩ là bác sĩ đã nói con bị trầm cảm. Nên là, nhưng mà sau này á, con nhìn lại thì con thấy là thiệt ra là hạt giống cô đơn, hạt giống buồn khổ ai cũng có hết. Nhưng mà người á, có phương pháp, biết vượt qua, biết ôm ấp nó, thì nó không có lớn lên, thì người ta sống hạnh phúc. Còn do hồi xưa mình không có biết, mình lại nuôi dưỡng bằng những cái thức ăn không có tốt nữa, nên thành ra mình trầm cảm. Cái bắt đầu sư cô chỉ con thở, cái con nói con thở không có được sư cô ơi, sao con không tập trung lâu được. Cái sư cô chỉ con 3 hơi thôi, sư cô nói con thở 3 hơi thôi, con hít vô, con thở ra, con đếm 1, cứ vậy con đếm tới 3 thôi. Mỗi lần con cảm xúc nó đi lên, con cứ bám vô 3 hơi thở này thôi. Thì lúc mà sư cô hướng dẫn xong, con về lại cái tầng hầm của thiền đường, con nằm á, thì bắt đầu sư cô chỉ như thế nào là con làm y chang. Bắt đầu con thấy cuộc sống bắt đầu tự nhiên cảm xúc nó nhẹ ra từ từ. Cái con nhìn rõ hơn được một vài cái, rồi con tiếp xúc được với cỏ cây, với màu xanh của núi rừng. Thì đó là cái phép lạ đối với con, nó cứu con bắt đầu từ cái khoảnh khắc đó. Sau này, sau khi thực tập á, thì con nhận ra là cái lúc mà con trở về với giây phút hiện tại á, thì nó sẽ xảy ra 2 trường hợp. Một á, là lúc đó tâm con đang bình thường, thì con tiếp xúc rất là dễ dàng với cây, với em bé, với bông hoa, với những cái niềm vui, với những cái giống như là đôi mắt sáng của con, hay như sư ông hay nói, thì rất là vui, rất là hạnh phúc, rất là biết ơn. Và tiếp xúc được với mẹ, con còn có mẹ là điều rất là hạnh phúc. Hồi xưa con không hề có ý niệm đó. Nhưng mà trường hợp thứ hai là khi đó con đang khổ đau, con đang có những cái u uất nó đi lên trong con á, thì nếu như hồi xưa là con sẽ tìm tới bia rượu để con
quên nó, con khỏa lấp nó, hay là con đi bar chơi chỉ để là quên cái chuyện kia. Nhưng mà bây giờ thì khi mình trở lại với chính mình, an trú trong giây phút hiện tại, thì mình nhận ra mình đang như vậy, có những cái cảm xúc tiêu cực nó đang đi lên như vậy, thì thay vì mình khỏa lấp, mình trốn tránh nó, thì mình thở và mình dùng cái năng lượng đó mình ôm nó, mình chuyển hóa nó. Và con coi những cái năng lượng tiêu cực đó, những cái hạt giống chưa có dễ thương đó, nó giống như là một cái em bé mà còn chưa có lớn trong con vậy. Và con ôm nó, con chuyển hóa nó, con mời nó chuyển hóa chung với con, thì nó qua rất là dễ dàng. Nó không như hồi xưa, là tại vì nó cũng là một của mình. Con nhận ra nó vậy, nó là một với mình. Thì thầy cảm được là em chưa tới cái mức đó, cho nên đừng có quá cố gắng là trừ là làm hòa liền hay là phải gì đó làm tốt đẹp liền. Trừ là em trở về căn bản nhất là trở về lại chăm sóc mình. Thầy muốn nói với em bây giờ là em cứ tiếp tục lên trạm tịch tìm ra, cần thời gian lên đó để cái thầy sư cô dạy em cái cách trở về là chăm sóc mình. Thì sau khi thực tập pháp môn cho con nhiều cái lợi ích lắm, mà con không ngờ là có nhiều lợi ích như vậy luôn. Nên là tuần nào chủ nhật cũng phải về đây để thực tập chung với quý sư cô để nuôi dưỡng cái năng lượng đó. Thời gian đầu thì còn chật vật, lâu lâu về cũng trầm cảm lại, cũng bắt đầu thấy khó chịu. Nhưng mà quý sư cô thương lắm. Quý sư cô từ xưa tới giờ không có đòi hỏi gì ở mình hết, nhưng mà lúc nào cũng giúp mình hết, lúc nào cũng sẵn sàng hỗ trợ mình khi mà mình cần hết. Thì tự nhiên những cái việc sư cô làm á, cái làm con cảm giác là con phải cố gắng để con vượt qua được bản thân con, chứ nếu mà không là con sẽ phụ lòng quý sư cô ở đây lắm. Con bắt đầu đi như thế nào? Cái pháp môn mà lần đầu tiên con thực tập á là pháp môn rửa chén. Hạnh phúc liền giây phút này, lòng đã quên dứt hết âu lo. Lúc đó là sư cô có cho con một cuốn sách, trong đó con rất là ấn tượng cái sự tập rửa chén. Đó cũng là một điều mà đặc biệt của làng Mai mà con rất là thích. Đó là những cái rất là đơn giản, đặc biệt trong cuộc sống, nhưng mà mình vận dụng nó và mình chuyển hóa được cái nội tâm của mình. Thì con nhớ là trong cái cuốn sách đó sư ông có nói là mình rửa chén như thế nào mà mình giống như là mình đang tắm cho đứa bột sơ sinh vậy đó. Và cái đó là cái pháp môn đầu tiên con thực tập. Khi mà con rửa chén, con rất là ý thức cái hành động của con ý thức cái sự tiếp xúc của con với lại xà phòng. Và thực sự là nó có tạo ra niềm vui. Nhờ đó mà có cái động lực để sau này con thực tập thiền đi, thiền ngồi và thiền ăn. Và con thực tập đó xuyên suốt trong 3 năm nay, hầu như là ngày nào cũng thực tập hết. Ta hạnh phúc liền giây phút này. Sau này á, càng thực tập, có những giây phút mà con ngồi yên á, thì con mới hiểu ra được là tại sao cái ngày đó ba lại có những cái vụng về như vậy. Tại sao ba lại đối xử với mình, với mẹ như vậy. Và ba đã có những cái nỗi khổ gì mà mình đã không làm được những gì để cho ba có thể ngày đó tốt hơn. Nếu mà con nghĩ là nếu ngày đó con có thể biết được pháp môn sớm hơn á, thì con có thể giúp cho ba nhiều hơn. Tới bây giờ thì con với ba đã không gặp nhau cũng rất lâu rồi. Mặc dù là bây giờ con trong lòng con á, thì không còn cái hiềm hận nữa, không còn, đã hoàn toàn mình tha thứ được cho những cái đó, bởi vì có cái hiểu và có cái thương. Và con trong lòng con đang rất là muốn được kết nối lại với ba để chia sẻ những gì mà con đã học được ở pháp môn, và con cũng muốn giúp cho ba chuyển hóa những cái đó. Chúc mừng con, và qua đó để thấy là con thực tập thật là giỏi. Vì khi mà mình nói thì nó dễ, khi mình giận ai hay mình hận ai, mình ghét ai hay nỗi ghét thôi, mà để gặp lại và không còn ghét mà thương được là cũng khó lắm. Dĩ nhiên bây giờ con chưa gặp ba, và con nghĩ con gặp ba thì con có thể ôm ba được không? Con nghĩ là được. Được. Trường hợp nữa là ba sẽ chưa thực tập, thành ra có thể ba không có đồng cảm, không chia sẻ cái điều đó, và sẽ có những lời nói, có thể có những lời nói không dễ thương, có thể không đón nhận được cái tình cảm của con dành cho ba.
và lúc đó mới để xem cái thực tập của con có đủ lớn để tha thứ, hoặc là để lại tiếp tục ôm ấp cái điều đó, để vượt qua đến cái truyền thông tình thương đến cho bà hay không. Con có nghĩ đến cái đó không? Thiệt ra là con cũng có lường trước rồi, tại vì cái thời gian chung sống của con với ba với mẹ á, thì ba cũng đã có những cái lời rất là không dễ thương rồi, nên con biết trước ba sẽ nói được cái gì. Và trong tâm con á, con nghĩ là cái bữa gặp của con với ba đầu tiên không phải là để con biến ba trở thành Phật tử hay là trở thành một thực tập, một thiền sinh của làng Mai, mà cái việc đầu tiên con cần làm đó là con ngồi đó nghe ba nói tất cả những gì ba đang nghĩ trong lòng. Tại vì con biết là ba rất là khổ, và giữ cái ý thức là ba đang khổ đó để mình lắng nghe. Thì cho dù những cái lời ba nói nó có không đúng với lại cái sự thật, cho dù ba có hiểu sai về mẹ về con, thì chỉ ngồi yên và lắng nghe thôi, con mới có thể là con biết ba nghĩ sai cái gì để con giúp ba sửa và giúp ba tốt hơn. Thì con nghĩ cái đó, cái việc đầu tiên con cần làm là như vậy thôi. Nên là khi mà giữ được cái tâm, con nghĩ là mình giữ được cái tâm mình ý thức là ba rất là khổ và mình thương, thì không có giận nữa. Để bụt thở, để bụt đi, mình khỏi thở, mình khỏi đi, khỏi đi. Bụt đang thở, bụt đang đi, mình được thở, mình được đi, được đi. Bụt là thở, bụt là đi, mình là thở,